Chú chó này sắp sinh, chồng của nó bị bọn trộm chó bắt đi, nó cũng bị bọn trộm đó dùng gậy đánh vào bụng rất nhiều. Nó nén nỗi đau trên cơ thể, cố gắng tìm lại bố của bọn trẻ. Nghe mọi người kể lại, ngày hôm đó, chó bố vì bảo vệ vợ mình và chó con còn trong bụng nên đã không lùi bước trước bọn trộm chó. Nó tạo cơ hội cho chó mẹ trốn thoát bọn trộm. Kể từ hôm đó, chó mẹ đều đến chỗ cũ để đợi. Nó biết chờ đợi không có tác dụng, có những lúc nó rên rỉ, sủa lên, hy vọng chó bố sẽ nghe thấy. Những người xung quanh đều biết bọn chúng. Trước đây chúng đều cùng đến cùng đi, cùng nhau ăn, cùng nhau chơi, cùng nhau ngồi yên, cùng nhau ngủ, mà giờ chỉ còn lại một bóng hình lẻ loi. Mỗi ngày nó đều đi qua những nơi mà cả hai cùng đến, và trên con đường này, nó đã đi lại không biết bao nhiêu lần. Dù cho ngày hay đêm, nó cũng ra đường đợi chồng bình yên trở về. Con chó bất lực không thể làm gì, vì lo lắng, nó như khóc lên trong đêm lạnh. Vì những chú chó con còn trong bụng, nó chọn một góc để nghỉ lại qua đêm. Ngày hôm sau nó đến một nơi vắng người, dường như đang tìm kiếm điều gì. Bác sĩ nói nó sắp sinh rồi, nó đang tìm một nơi phù hợp để sinh con. Nhưng lúc này đối với chú chó mà nói, điều nó cần nhất là bố bọn trẻ ở bên. Nó biết rằng bản thân mình không thể đợi chồng trở về. Thời gian này tuyết cũng sắp rơi, nó sẽ đi đâu về đâu? Nó phải nhanh chóng trước khi tuyết rơi, tìm lấy một nơi an toàn. Đội cứu hộ lo lắng cho nó, lần theo dấu chân trong bão tuyết, nhưng chưa đầy 1 phút, tuyết đã phủ lấp dấu chân chó. Hy vọng mọi người để lại bình luận, cổ vũ những người cứu hộ, vì dưới thời tiết khắc nghiệt này, họ tìm kiếm từ sáng đến tối vẫn không bỏ cuộc. Có thể thấy tuyết rơi ngày càng dày, nhưng tuyết rơi càng nhiều, mọi người càng không thể bỏ rơi chú chó. Họ lo lắng cho sức khỏe của nó và những chú chó con trong bụng. Nhân viên cứu hộ cuối cùng vào lúc gần sáng cũng tìm thấy chú chó. Nó một mình cô độc, mình trong một góc nhà hoang mà sinh con. Những người cứu hộ bật khóc vì lo lắng, nhanh chóng bước đến cạnh nó, muốn nhanh chóng giúp đỡ nó và những chú chó con, nhưng vì sợ hãi nên nó chống đối và bỏ chạy. Có thể thấy được, một nửa chú chó con sắp sinh ra rồi. Người cứu hộ lo lắng nói nó đừng chạy, xin mày đừng chạy đi nữa. Chú chó dường như hiểu được, liền lặng lẽ đứng lại tại đó. Nhân viên cứu hộ nhìn thấy vậy, liền nhanh chóng đưa nó vào lồng. Những người cứu hộ động vật ngày đêm tìm kiếm không có thời gian nghỉ ngơi. Hiện tại lập tức đưa chú chó đến bệnh viện để bác sĩ giúp chú chó. Khi sinh con, tiếng kêu của nó đều làm mọi người đau lòng thay. Chẳng mấy chốc những chú chó con đã chào đời, nhưng con chó con không kêu, cũng không có nhịp tim. Bác sĩ xoa mạnh cơ thể chú chó, hy vọng nhanh chóng lấy lại được nhịp tim. Nhiều nhân viên cứu hộ khóc trong lo lắng, luôn ở bên khóc và cổ vũ cho chó mẹ. Chú chó mẹ cũng liếm con mình, dường như không từ bỏ đứa con. Nhưng tiếc rằng, bác sĩ thông báo cơ thể cún con đã cứng lại, nó đã không thể trở về rồi. Không dám dành thời gian để đau buồn, họ lập tức đưa chú chó đi kiểm tra. Sau khi kiểm tra, bác sĩ nói, trong bụng chó mẹ vẫn còn 3 chú chó con nữa, nhưng 3 chú chó con cũng không thấy nhịp tim. Chó mẹ dường như nghe hiểu được tiếng nói của bác sĩ. Khuôn mặt nó đầy bi thương, nhưng hiện tại chuyện quan trọng nhất là lấy 3 chú chó con trong bụng nó ra. Trải qua phẫu thuật, chú chó mẹ dường như mất hết hy vọng vào cuộc đời. Càng đáng tiếc hơn, bác sĩ nói, chú chó mẹ bị gãy xương chậu, đó là nguyên nhân dẫn đến việc chú chó khó sinh con. Đội cứu hộ biết bây giờ chú chó đang rất đau khổ, lúc này phải giúp nó tìm kiếm chú chó bố. Họ tìm khắp nơi, và ông trời không phụ lòng người. Cuối cùng họ nghe ngóng được từ một cô, tìm được nơi buôn bán chó. Khi họ đến được nơi buôn chó, chú chó ấy vẫn không ăn không uống, vì lo lắng cho vợ và con mình. Khi lực lượng cứu hộ đưa chú chó mẹ đến bên chồng, nhìn thấy dáng vẻ của vợ mình, nó đau lòng an ủi. Đội cứu hộ lại khóc khi thấy cảnh tượng này. Tại đây tôi muốn nói lời xin lỗi hai chú chó này. Con người chúng tôi đã làm tổn thương bạn. Những khán giả của tôi ơi, bạn cũng sẽ nói lời xin lỗi vì những tổn thương mà chúng phải chịu chứ. Hy vọng mọi người theo dõi tôi, để chúng tôi có cơ hội cho mọi người xem thế giới của bọn chúng, cũng là cho chúng ta cơ hội bảo vệ chúng. Chú sóc muốn với lấy hạt thông trên tay chàng trai, nhưng do dự một hồi lại thu tay về. Chàng trai thấy chú sóc nhút nhát, nên liên tục nhét hạt thông vào tay chú. Niềm vui bất ngờ khiến sóc nhỏ cảm thấy choáng ngợp. Chỉ nhìn thấy, chú vẫn sững sờ tại chỗ. Tại sao chú sóc nhỏ này không sợ người chút nào nhỉ? Hóa ra mấy ngày trước chàng trai đang chơi trong rừng, tình cờ gặp được chú sóc này bên đường. Lúc đầu chú ta không dám lại gần, lát sau nhìn thấy những hạt thông, nó liền chậm rãi tiến tới. Con sóc nhỏ nhìn chằm chằm vào hạt thông trên tay chàng trai, thấy bên kia có vẻ thận trọng. Sau đó chàng trai nói, đều là của mày hết đó, nếu mà không đủ thì ở đây tao vẫn còn. Chú sóc nhỏ hơi bối rối, tại sao lại đối xử tốt với tôi? Chàng trai này có âm mưu gì không? Con sóc nhỏ cứ đứng đó suy tư mãi. Thấy chú sóc không trả lời, chàng trai liền nói với nó, yên tâm thoải mái nhé, nếu không đủ tao vẫn còn trong túi. Chú sóc nhỏ do dự, muốn đưa tay với lấy những hạt thông, nhưng như chợt nhớ ra lời dặn của mẹ, nó lập tức thu tay về. Mẹ dặn không được dễ dàng nhận đồ của người lạ, không có gì là miễn phí trên đời. Sóc nhỏ ngẫm nghĩ lời của mẹ, bữa tối đầy hạt thông hấp dẫn như vậy, chàng trai cũng rất bối rối, không biết liệu nó có muốn ăn thứ gì đó khác không. Rốt cục đây cũng là chuyện tốt từ trên trời rơi xuống. Chàng trai rất thích thú với sự xuất hiện của chú sóc. Chú sóc nhỏ lặng yên,
Chàng trai nhẹ nhàng chạm vào bàn tay bé nhỏ của sóc, ra hiệu cho nó mau ăn đi, ăn hết những hạt thông ở đây, phần còn lại có thể mang về cho mẹ. Đối mặt với sự nhiệt tình của chàng trai, con sóc nhỏ vẫn do dự bất động, vì vậy chàng trai chủ động đưa những hạt thông đến trước mặt nó. Nhưng chú sóc nhỏ vẫn không chịu nhận, cuối cùng chàng trai chỉ biết nhét hạt thông vào tay chú sóc. Nhưng lần này nó không từ chối, sau đó chàng trai lại nhét thêm một hạt nữa vào tay nó. Vừa đặt hạt thông vào tay nó, chàng trai vừa nói, đi ra ngoài nhất định phải biết đặt sĩ diện xuống đúng lúc. Rất nhanh vòng tay của chú sóc đã đầy ắp hạt thông. Đối mặt với sự nhiệt tình của chàng trai, chú sóc hơi choáng ngợp một lúc, đột nhiên run tay lên, những hạt thông trước bụng rơi vãi ra đất. Chàng trai đưa tay an ủi nhắc nó mau ăn đi. Con sóc mới bắt đầu ăn một hạt to. Chàng trai hỏi chú sóc có muốn về nhà anh chơi không. Con sóc bỗng sững sờ, sau đó vứt thức ăn lại và bỏ chạy. Chàng trai muốn giải thích rõ ràng, nhưng chú sóc đã biến mất. Ngày hôm sau, con sóc nhỏ chạy thẳng đến chỗ chàng trai. Nó biết rằng anh ta không phải kẻ xấu, nhưng khi anh ta cho nó hạt thông, nó lại bỏ chạy lần nữa. Hóa ra xung quanh còn có người khác. Sóc nhỏ chăm chú nhìn họ, thấy một chị cầm trong tay một nắm hạt thông. Nó nhìn và bỏ chạy. Trước khi đi nó như nói với chàng trai, lần sau đừng rủ thêm ai nữa nhé. Vài ngày sau con sóc nhỏ lại đến vào buổi sáng. Chàng trai đã chuẩn bị bữa sáng thịnh soạn cho cậu. Lần này chú sóc không khách khí nữa, đi thẳng tới và ăn luôn. Chàng trai nhặt cây nấm nhỏ lên muốn mời nó nếm thử, nhưng có vẻ như nó không thích thú lắm. Những hạt thông nhỏ nhưng chứa đầy niềm hạnh phúc giản dị của chú sóc nhỏ, ngon quá đi mất, thỏa mãn được hạnh phúc giản đơn. Đối với chú sóc nhỏ mà nói, hạnh phúc mỗi ngày là được ăn hạt thông, ăn uống no nê rồi. Chú sóc nhỏ vui vẻ nhảy nhót trên bãi cỏ, dường như rất vui vì mình đã kết bạn được với một người. Kể từ ấy trở đi, chàng trai thường đến với hạt thông cho sóc nhỏ, còn chú sóc cũng coi chàng trai là bạn mình. Nó còn thường vô tư giật hạt thông từ tay chàng trai. Làm bạn với người bạn hào phóng này, không biết sóc nhỏ có mập lên không? Con người và động vật hòa thuận với nhau mới ngọt ngào làm sao? Vạn vật đều có linh hồn, mọi sinh linh đều xứng đáng được đối xử dịu dàng. Quả là một chàng trai dễ thương. Bạn có yêu không nào? Nhìn thì thấy chân của chú mèo hoang này bị đập cong 90 độ. Trên tai nó còn bị khoét một lỗ. Chú mèo con để tồn tại, chỉ đành chịu đựng cơn đau ở bàn chân phải mỗi ngày để kiếm thức ăn. Tại sao lại có người tàn nhẫn như vậy, thỏa mãn bản thân bằng việc hành hạ động vật? Hãy bình luận nếu bạn cũng phản đối những người này. Tôi tin rằng vẫn còn nhiều người tốt. Cô gái trẻ này mỗi ngày đều đến cho mèo con ăn. Nếu không, mèo con sẽ rất khó sống sót với vết thương đó. Hãy bấm thích để ca ngợi cô gái này nhé. Theo miêu tả của cô ấy, mèo con đã bị thương hơn 7 năm rồi. Suốt thời gian đó, cô ấy cũng cố dụ mèo con vào lồng để mang đi chữa trị. Nhưng vì bị thương rất nặng, nên nó rất cảnh giác. Lần đầu tiên dụ nó cũng không thành công. Cô ấy nghĩ đến sức khỏe của mèo con, liền gọi ngay cho đội cứu hộ chuyên nghiệp. Nhưng mèo con đang trốn trong công trường đang được phá hủy. Chàng trai và mọi người phải được sự cho phép mới có thể vào. Sau khi xin phép, chàng trai đội mũ bảo hiểm và bước vào. Anh ấy kiến nghị nên đặt bẫy khi chú mèo không nhìn thấy họ. Ngoài ra còn có công tắc bẫy để dễ dàng bắt được con mèo. Bởi vì loại bẫy này chưa từng thất bại, chàng trai đang chọn nơi để đặt bẫy thì thấy ánh mắt mèo con quan sát mình chằm chằm. Chàng trai chỉ có thể tìm nơi khác để đặt bẫy, cuối cùng quyết định đặt bẫy ở nơi mèo con thường đến ăn. Trước khi chú mèo đến, chàng trai đã nhanh chóng đặt lồng bẫy rồi. Sau nửa giờ, chàng trai đã hoàn thành nhiệm vụ đặt bẫy. Sau đó cho thức ăn vào lồng. Việc tiếp theo là đợi mèo con xuất hiện. Chú mèo bò ra khỏi chỗ trốn để tìm thức ăn, cẩn thận đến bên chiếc lồng có thức ăn. Ngay khi mèo sắp bước vào lồng, chú mèo đột ngột dừng lại và quét qua khung cảnh phía trước. Sau đó ngồi xuống tại chỗ và giữ khoảng cách an toàn với chiếc lồng. Chàng trai chỉ có thể tìm đến sự giúp đỡ của cô gái kia. Nhưng khi cô gái đến, chú mèo lại tránh ra và giữ khoảng cách với cô. Như thể nó đoán được ý đồ của cô ấy. Cô gái chỉ còn cách tránh ra chỗ khác. Mọi người không thể nghĩ ra thêm cách nào khác. Hôm nay mọi người đã thất bại trước chú mèo nhỏ này. Nhưng chàng trai không hề bỏ cuộc. Thất bại là mẹ của thành công. Chàng trai phát hiện chú mèo coi gầm ô tô là một nơi an toàn, nên quyết định lắp bẫy ở sau xe, bởi vì chú mèo nghĩ rằng đó là một phần của chiếc xe. Vì vậy liền buông bỏ phòng vệ và bước vào lồng. Chàng trai lập tức lắp bẫy để tránh việc chú mèo phát hiện ra chiếc bẫy lúc nãy. Cậu ấy lấy một tấm vải có màu tự nhiên phủ lên. Sau khi lắp bẫy thành công thì di chuyển đến nơi có chú mèo, đặt thêm mồi nhử ở dưới lồng. Nếu bạn cũng mong việc giải cứu thành công thì hãy bấm thích nhé. Chú mèo rời khỏi căn nhà cũ, chậm rãi bước lại gần. Cuối cùng nó mất cảnh giác và bắt đầu ăn. Chàng trai cuối cùng cũng thành công, nhưng họ lại gặp một vấn đề khác, là làm thế nào để đưa nó sang một cái lồng nhỏ hơn. Chàng trai quyết định mở một bên cửa, nhưng con mèo lập tức chạy ra. Ngay lập tức anh chặn lối ra, quyết tâm đưa nó đến bệnh viện. Bác sĩ thú y đưa chú mèo ra khỏi lồng, sau đó kiểm tra tổng quát. Họ phát hiện chân chú mèo không còn phản xạ. Đây là một biểu hiện xấu. Điều này cho thấy có vẻ nó sẽ bị tàn tật vĩnh viễn. Bác sĩ cũng phát hiện răng cửa của nó đã bị gãy và chức năng của thận cũng bị suy giảm. Hy vọng mọi người có thể gửi lời chúc bình an đến chú mèo. Nếu như không yêu cũng xin đừng làm hại. Chúng ta hãy chúc chú mèo nhanh chóng hồi phục nhé.